Xin chào các nhà huấn luyện, tôi là Leo Leo VGC đây. Pokemon hệ rồng luôn là biểu tượng của sức mạnh và sự uy hiếp trong các giải đấu chuyên nghiệp. Hôm nay, hãy cùng điểm qua top 10 Pokemon rồng mạnh nhất trong VGC thể thức đánh đôi. Đeo ba lô vào, chọn Pokemon đầu tiên, vì chuyến hành trình hôm nay bắt đầu rồi. Roaring Moon, Paradox Form mang dấu ấn thời cổ xưa của Salamence, không chỉ nổi bật bởi thiết kế ngon mắt mà còn bởi khả năng gánh team vật lý cực mạnh trong môi trường VGC. Với hệ rồng bóng tối, Roaring Moon có thể kháng đến 7 hệ khác nhau, bao gồm lửa, cỏ, bóng ma và bóng tối. Tuy nhiên, điểm yếu cũng không thể xem nhẹ. Nó chịu sát thương gấp đôi từ 5 hệ, và đặc biệt là X4 từ hệ tiên, khiến nó dễ bị kết liễu bởi những Pokemon như Flutterman hay Sylveon nếu không được bảo vệ kỹ. Khả năng chính của Roaring Moon đến từ ability Photosynthesis. Khi kết hợp với Booster Energy hoặc trời nắng, có thể tăng chỉ số cao nhất lên 30%. Điều này cho phép Roaring Moon trở thành sát thủ dọn sân cực nhanh nếu được hỗ trợ Tailwind hoặc nằm trong đội hình dạng Sun Team. Bộ chiêu phổ biến gồm Knock Off để tận dụng stat bóng tối và phá trang bị của đối phương, Acrobatics hoặc Tailwind nếu dùng Booster Energy, Dragon Claw, Protect hoặc thậm chí là Terra Blast khi kết hợp với Terastallization, hệ thép hoặc bay để né tiên. Với chỉ số tấn công cao và tốc độ đủ tốt, Roaring Moon là lựa chọn cực kỳ nguy hiểm trong tay những người chơi kiểm soát tốc độ tốt và biết cách bảo vệ trước các mối đe dọa hệ tiên. Kyurem Black và Kyurem White là hai hình thái hợp thể đầy uy lực của Kyurem với Zekrom và Reshiram, sở hữu chỉ số tổng lên tới 700, tương đương với các Pokemon huyền thoại cấp cao nhất trong game. Tuy nhiên, Speed chỉ dừng ở mức 95, khiến chúng khó chiếm ưu thế trước các grid phổ biến như Flutterman, Chiyu hoặc Dragapult nếu không có hỗ trợ Tailwind hoặc Trick-Room. Kyurem Black là một Pokemon tấn công vật lý cực mạnh, thường sử dụng các chiêu như Icicle Spear, Fusion Bolt để xử lý các Pokemon nước, bay, Scale Shot giúp tăng speed sau khi tấn công. Đặc biệt, combo với item Loaded Dice giúp đảm bảo Icicle Spear đánh 4-5 hit, gây lượng sát thương cực lớn, nhất là khi đối đầu với các Pokemon yếu phòng thủ vật lý như Amoonguss hoặc Iron Hands. Ngược lại, Kyurem White là một Special Attacker hạng nặng, với chỉ số Special Attack lên tới 170, cao hơn cả Miraidon. Các chiêu thường dùng Ice Beam táp sát thương cao, dọa thẳng vào các Pokemon hệ bay và rồng. Fusion Flare khắc chế hệ thép như Golden Go, Ferrothorn, Earth Power xử lý Hit Rain và Arcanine. Kyurem White thường kết hợp với Alolan Ninetale để tận dụng Aurora Veil trong thời tiết tuyết và sử dụng Assault Vest để gia tăng bow đặc biệt, giúp nó sống sót qua các cú đánh từ Chiyu hay Flutterman, hai mối đe dọa lớn nhất hiện nay. Mặc dù không còn thống trị như thời Gen 7, hai Kyurem này vẫn là lựa chọn mạnh nếu được build đúng cách, đặc biệt là trong những team kiểm soát tốc độ tốt. Garchomp là Pokemon song hệ rồng đất nổi bật với chỉ số tốc độ cao và attack mạnh mẽ, có thể gây sát thương siêu hiệu quả lên tới 6 hệ khác nhau, trong đó nổi bật là lửa, thép, điện và đá. Trong thể thức đánh đôi, Garchomp thường xuất hiện trong các chiến thuật Spam Earthquake, phối hợp cùng đồng minh có Levitate như Hydreigon hoặc các Pokemon hệ bay như Talonflame để tránh gây sát thương lan. Ngoài ra, khả năng học được Sword Dance giúp Garchomp trở thành một Sweeper vật lý cực kỳ đáng gờm nếu không bị khống chế kịp thời. Trong khi đó, Palkia dạng thường là một trong những Pokemon đáng tin cậy nhất trong các team kiểm soát tốc độ, đặc biệt là khi kết hợp với Trick-Room với chỉ số Special Attack cao và lượng máu cộng phòng thủ cân bằng. Palkia có thể vừa gây sát thương mạnh mẽ, vừa giữ vị trí lâu dài trên sân. Spatial Rain là chiêu rồng stab cực mạnh với tỷ lệ crit cao, trong khi Hydro Pump xử lý tốt các đối thủ như Hit Run, Lendorusty hay Incineroar. Đáng chú ý nhất là Palkia chỉ có 2 hệ gây sát thương gấp đôi lên nó, khiến nó trở thành một lựa chọn rất khó bị counter nếu không có đúng công cụ. Latios và Latias, cặp song long đến từ vùng đất Hoenn, luôn là những lựa chọn cực kỳ đáng giá trong VGC nhờ vào khả năng điều phối chiến thuật lẫn gây sát thương trực tiếp. Ở dạng thường, Latios nổi bật với vai trò Special Attacker, sở hữu tốc độ cao và Radical Meter cực mạnh, có thể gây áp lực lớn ngay từ tên đầu. Ngoài ra, Latios còn học được Psychic, Ice Beam và thậm chí là Tailwind giúp hỗ trợ điều chỉnh tốc độ cho toàn đội. Trái lại, Latias có thiên hướng hỗ trợ với bow tốt hơn và bộ chiêu như Helping Hand, Glide Screen, Reflect và Healing Wish giúp bảo vệ đồng đội và duy trì lợi thế lâu dài trong trận đấu. Khi Mega tiến hóa, cả hai đều nhận thêm khả năng phòng thủ vượt trội, cùng với tăng chỉ số tổng lên tới 700, biến chúng trở thành những pivot cực kỳ cứng cáp. Mega Latios có thể spam Radical Meter liên tục nhờ bow cao, còn Mega Latias lại trở thành bức tường hỗ trợ rất khó vượt qua. Đặc biệt, việc sở hữu ability Levitate giúp cả hai miễn nhiễm với chiêu Earthquake, một trong những chiêu phổ biến nhất trong đánh đôi, khiến chúng cực kỳ linh hoạt khi kết hợp với các đồng minh spam các move hệ đất. Palkia Origin
là phiên bản được tăng cường toàn diện so với Palkia thường và là một lựa chọn hàng đầu trong các team kiểm soát tốc độ và thời tiết tại VGC. Với item đặc trưng Lustrous Glow, Palkia Origin được tăng 20% sức mạnh cho các chiêu rồng và nước, hai hệ tấn công cực kỳ hiệu quả trong đánh đôi. Nhờ đó, chiêu Spatial Rain không chỉ có stab mạnh mà còn sở hữu tỷ lệ chí mạng cao, trong khi Hydro Pump dưới mưa có thể gây sát thương cực lớn ngay cả với những đối thủ kháng nước. Ngoài ra, Palkia Origin có speed cao hơn Palkia thường, cho phép nó vượt qua nhiều Pokemon rồng cùng lớp như Garchomp hay Kyurem, thậm chí ép tốc trước Dragapult nếu có Tailwind hỗ trợ. Với hệ rồng nước, Palkia Origin chỉ bị yếu trước tiên và rồng, nhưng lại kháng lửa, nước, thép, những hệ phổ biến trong meta đánh đôi. Điều này khiến nó trở thành một lựa chọn an toàn nhưng vẫn đủ sức gánh đội khi kết hợp với những co xoay quanh Rain, Tailwind hoặc Trick-Room đảo chiều nhịp trận. Dragapult là một trong những Pokemon hệ rồng ma có tốc độ vượt trội bậc nhất meta hiện tại, vượt qua hầu hết các grid phổ biến trong VGC, kể cả những Pokemon như Koraidon, Miraidon hay Flutterman. Điều làm Dragapult trở nên cực kỳ đáng gờm chính là tính linh hoạt chiến thuật. Nó có thể chơi theo hướng tấn công vật lý với bộ chiêu như Dragon Dash, Phantom Force, U-Turn, hoặc theo hướng đặc biệt với Shadow Ball, Rayquaza Meteor, hoặc thậm chí hỗ trợ với các chiêu như Will of Wisp, Reflect, Light Screen và Tailwind. Chiêu độc quyền Dragon Dash là điểm nhấn của Dragapult. Một chiêu rồng vật lý có thể đánh hai mục tiêu riêng biệt hoặc tấn công 2 lần lên cùng một mục tiêu nếu chỉ còn một bên đối thủ trên sân. Điều này đặc biệt hữu hiệu để khắc chế các Pokemon dùng Focus Sash hoặc có Ability Study, vốn thường được dùng để sống sót qua lượt đầu tiên. Ngoài ra, khả năng miễn nhiễm với Fake cao nhờ hệ ma cũng giúp Dragapult trở thành một lựa chọn lý tưởng cho các team muốn ép tốc độ ngay từ đầu trận. Mega Salamence từ lâu đã được xem là một trong những Pokemon rồng bay mạnh nhất lịch sử VGC. Với Ability Relay, các chiêu hệ normal như Hyper Voice hay Return sẽ chuyển sang hệ Flying và được tăng sát thương thêm 20%. Điều này giúp Mega Salamence gây sát thương diện rộng cực kỳ hiệu quả chỉ bằng một Hyper Voice. Không chỉ mạnh về sát thương, Mega Salamence còn sở hữu tốc độ cao và defense vượt trội, đủ nhanh để hạ những mối đe dọa như Hydreigon, Garchomp hay Dragonite trước khi bị phản đòn, và đủ trâu để sống sót sau các chiêu Ice Beam nếu không có stab. Ngoài ra, khả năng học Protect, Rust và Tailwind giúp nó vừa sống lâu vừa hỗ trợ team cực tốt. Trong khi đó, Ultra Necroma là một trong những huyền thoại có tốc độ chuyển trạng thái mạnh nhất trong toàn bộ metagame. Sau khi sử dụng Ultra Necrozyme Z, Necroma Dustman sẽ biến hình thành Ultra Necroma, một Pokemon song hệ tâm linh rồng với cả Special Attack lẫn Attack đều ở mức rất cao và Speed lên tới 129, đủ nhanh để vượt qua hầu hết các grid chưa được Tailwind hoặc Scarf hỗ trợ. Ultra Necroma có thể gây sát thương lớn ở cả hai hướng, với Photon Geyser cùng các lựa chọn như Earth Power, Rayquaza Meteor, Heatwave hoặc Dragon Dance nếu chơi hướng vật lý. Đặc biệt, việc biến hình từ Dustman, một Pokemon vốn dĩ tăng ki, khiến đối thủ rất khó đoán khi nào bạn sẽ chuyển sang trạng thái Ultra và bùng nổ sát thương. Eternatus, con rồng huyền thoại đến từ vùng Galar, từng là khắc tinh cứng của chiến thuật Dynamax trong Gen 8 nhờ chiêu độc quyền Dynamax Cannon. Đây là chiêu rồng với sát thương cơ bản 100, nhưng gấp đôi nếu tấn công mục tiêu đang Dynamax, biến Eternatus thành cơn ác mộng trong các trận đấu đôi thời điểm đó. Với hệ rồng độc cực kỳ hiếm, Eternatus khắc chế một cách tự nhiên các Pokemon hệ tiên, khắc tinh của hầu hết Pokemon rồng khác bằng các chiêu Sludge Bomb hoặc Sludge Wave Stab. Chưa dừng lại ở đó, nó còn có chỉ số HP khổng lồ, base 140 và speed 130, giúp nó có thể chạy nhanh, đánh mạnh và đứng sân lâu dài, một công thức hiếm thấy trong VGC. Cùng đứng trong top 3 là Mega Rayquaza, biểu tượng sức mạnh tối thượng của các Pokemon rồng. Với Ability Delta Stream, Mega Rayquaza vô hiệu hóa phần lớn điểm yếu của hệ bay, giảm sát thương từ hệ băng và đá, vô hiệu chiêu Weather Ball hoặc các chiến thuật dựa vào thời tiết bay. Từ đó, nó chỉ còn bị yếu thật sự với ba hệ là rồng, băng và tiên. Điều khiến Mega Rayquaza trở nên vượt trội hoàn toàn so với các Mega khác chính là khả năng tiến hóa Mega mà không cần đá Mega, cho phép nó giữ item khác như Life Up, Focus Sash hay Choice Band, mở ra rất nhiều biến thể chiến thuật với Physical Attack và Special Attack đều đạt 180. Mega Rayquaza có thể linh hoạt gây áp lực ở cả hai hướng, vật lý với Dragon Ascent, Extreme Speed, đặc biệt với Rayquaza Meteor, Earth Power, khiến nó trở thành quái vật phá meta đúng nghĩa. Dialga, thần thời gian của vùng Sinnoh, là một trong những Pokemon ổn định nhất trong mọi thể thức VGC nhờ sự kết hợp tuyệt vời giữa độ bền, sát thương và kiểm soát tốc độ. Với song hệ rồng, thép, Dialga sở hữu chỉ 2 điểm yếu duy nhất là đất và giác đấu, đồng thời kháng chiêu rồng, điều cực kỳ hiếm trong giới Pokemon rồng. Điều này giúp nó sống sót tốt hơn trong các trận Mirror Match hoặc khi đối mặt với những sát thương lớn từ các đối thủ như Salamence, Dragapult hay Rayquaza. Về tấn công, Dialga không hề kém cạnh với Special Attack lên tới 150. Nó có thể tung ra Rayquaza Meteor sát thương cực mạnh,
hoặc dùng Flash Cannon để xử lý các hệ tiên như Flutterman, Sylvan. Nó cũng có thể linh hoạt dùng Earth Power để khắc chế Hit Rain, Arcanine hoặc Golden Go. Một điểm mạnh đặc biệt là Dialga có thể sử dụng Trick Room cực kỳ hiệu quả, mở đường cho các đồng đội chậm như Torkoal, Ursaluna hay Calyrex Ice, sweep toàn bộ team đối thủ. Dạng Origin của Dialga còn được đánh giá cao hơn một bậc nhờ vào chỉ số được phân bổ hợp lý hơn, tăng HP và Special Defense, khiến nó trâu hơn rõ rệt. Đồng thời khả năng cầm item đặc biệt Adamant Crystal giúp tăng stab của chiêu hệ rồng và thép. Điều này biến Dialga Origin thành một trụ cột toàn diện, vừa chống chịu vừa gây áp lực lên cả meta. Ở vị trí số 1 không ai khác ngoài bộ đôi xe đua truyền thuyết thế hệ chính, Miraidon và Koraidon. Hai biểu tượng đại diện cho tương lai và quá khứ. Miraidon sở hữu ability đặc trưng Hydron Engine. Khi xuất hiện sẽ tự động kích hoạt Electric Terrain, đồng thời tăng thêm 33% Special Attack cho Pokemon hay điện khi sàn đang hoạt động. Với chỉ số Special Attack cực cao và Speed 135, Miraidon có thể trở thành một sweeper điện rồng gần như không thể cản phá. Khi kết hợp với Choice Spec, đủ khả năng one shot hầu hết các đối thủ không kháng điện. Sát thương từ chiêu Electro Strip Stab trong sàn điện là minh chứng rõ ràng, khiến Miraidon trở thành Pokemon dẫn đầu trong các chiến thuật áp đảo tốc độ, và đã góp phần giúp các team lên ngôi vô địch giải VGC World Championship gần đây nhất. Koraidon cũng không hề kém cạnh. Với ability Oracle Compose, nó tự động gọi nắng khi ra sân và tăng thêm 33% attack cho Pokemon hệ hỏa trong điều kiện trời nắng. Kết hợp với base attack 135 và speed 135, Koraidon trở thành một quái vật vật lý siêu tốc, thường sử dụng các chiêu như Collision Course và đặc biệt là Flare Blitz để tận dụng cả thời tiết lẫn Dam Stab. Dù hệ rồng giác đấu khiến Koraidon yếu X4 trước chiêu tiên, nhưng nhờ vào cơ chế Terrestrial, Koraidon có thể chuyển hệ thành hệ lửa, xóa bỏ hoàn toàn điểm yếu tiên, đồng thời tăng tối đa sát thương chiêu Flare Blitz dưới trời nắng. Điều này giúp nó vừa phòng thủ tốt hơn, vừa gây sức ép nặng nề ngay từ trên đầu. Cả hai không chỉ mạnh ở bản thân, mà còn có khả năng tăng sức mạnh cho đồng đội cùng hệ, khiến team đối thủ buộc phải xoay quanh chúng để xây dựng chiến thuật phản đòn. Một dấu hiệu rõ ràng của vị thế Tier S cộng trong môi trường VGC đánh đôi hiện nay. Bạn ấn tượng với Pokemon nào nhất? Đừng quên bình luận bên dưới nhé. Nếu thấy hay, hãy like, share và subscribe để ủng hộ những video tiếp theo về chiến thuật VGC. Xin chào và hẹn gặp lại.